Mệt, nhìn phượng quả. Hoàng thôi. Bữa nay thì ngon rồi. Tôi là một chiếc lá nằm giữa bao la rừng xanh, được thiên nhiên chiều chuộng bằng bao la tán cành. Bạn là một chiếc lá nằm phía bên kia đồi xa, chẳng bên nguyên là ta vì bão gió đầy bờ. Dù cây không trung tan thì ta vẫn có chung một cội nguồn, một gốc rễ mang mơ. Bài học người ta vẫn là lòng